Hồi nhỏ đi học mỹ thuật á, nhớ là hay học vẽ trang trí lắm. Ví dụ như là trang trí hình tròn nè, trang trí hình vuông, trang trí hình chữ nhật. Và hay tô bằng màu nước. Những năm cấp 2 đi học á, là chỉ được dùng màu nước thôi, không có được dùng màu cây, hay là màu chì, hay là màu bút lông, hay là màu bút sáp. Thì ở đây hầu hết là giai đoạn đó hầu hết đó là chúng mình học về vẽ trang trí nè, học về các giai đoạn phát triển của mỹ thuật nè, rồi học vẽ tranh phong cảnh nè. Thì tự nhiên lâu lâu ngồi nhớ là hồi xưa đi học thì mình cũng muốn vẽ trang trí, nhưng mà mình sẽ khởi đầu thử bằng video trang trí hình tròn theo kiểu báo tường nha các bạn. Rồi, bây giờ mời các bạn cùng xem video nha. So, no, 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 I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, ever, ever.
so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never,